Ở cuối tập 11, sau khi dùng phù khôi cao cấp đánh cho Đẳng Lỗi chạy mất dép, Lâm Động sau khi nói chuyện cùng Mộ Thiên Thiên, nàng ta đã chỉ cho Lâm Động biết về tạo hóa võ bi. Ngay tới đây, Lâm Động phấn khích vô cùng, leo lên lưng Tiểu Viêm, Lâm Động cũng lập tức phi thẳng về phía trung tâm. Khi tới nơi, đập vào mắt Lâm Động chính là những cột đá khổng lồ. Ở phía dưới, một khối cầu to lớn đang không ngừng chuyển động. Ở nơi đây, lúc này đã có rất nhiều anh tài tụ hội, tứ đại tông tộc, bọn họ cũng đã tới đây từ lâu. Khi Vương Viêm nhìn thấy Lâm Động, sự phẫn nộ trong cơ thể hắn cũng không ngừng trào dâng. Không chỉ có Vương Viêm, Đẳng Lỗi sau khi nhìn thấy Lâm Động cũng đành phải nuốt lại cục tức. Còn ở trên không trung, chứng kiến toàn bộ võ bi, lúc này Lâm Động vẫn lạnh lùng chờ đợi. Và sau đó không lâu, ở trên bầu trời đã bắt đầu phát sinh dị biến. Từ vị trí trung tâm cổ bi, một luồng ánh sáng phóng thẳng trời xanh. Ngay sau đó, từ vị trí trung tâm, 10 cái thạch đài cũng xuất hiện. Ở phía dưới, ngay lập tức, không một chút chậm trễ, Lâm Lăng Thiên đã liềm bay tới và đứng vững trên thạch đài ở vị trí trung tâm. Cứ như thế, tứ đại tông tộc đã chiếm được 4 vị trí ở tạo hóa võ bi. Và không bao lâu sau, ba người Mộ Thiên Thiên, Đằng Lỗi và Võ Từ nhờ có gia thế phía sau ủng hộ, bọn họ cũng chiếm được 3 vị trí trên thạch đài. Cuối cùng chỉ còn lại 3 vị trí. Lúc này, một màn long tranh hổ đấu hiện ra và cuối cùng người của Thanh Mộc Tông cũng chiếm được vị trí thứ 8. Nhìn Lâm Động phía trước, Mộ Thiên Thiên và Lâm Khả Nhi cũng có chút lo lắng, bọn họ đang chờ tên tiểu tử kia ra tay để giành lấy vị trí thứ 9. Và cuối cùng, không để chị em phải thất vọng, cầm chặt thiên lân cổ kích trong tay, Lâm Động hô lớn: vị trí thứ 9 này, Lâm Động ta nhất định phải lấy được, nếu có người nào không phục, cứ việc ra tay. Khi lời nói vừa chấm dứt, Lâm Động liền thu hút mọi ánh nhìn từ bốn phía xung quanh. Và sau lời thách thức của Lâm Động, đám người ở phía dưới rốt cuộc cũng bắt đầu lên tiếng. Đầu tiên là người của Cổ Kiếm Môn, sau khi đấu khẩu với Lâm Động, hắn ta cũng lập tức hạ lệnh cho người của Cổ Kiếm Môn bày trận. Đại chiến diễn ra, hai đoàn công kích toàn lực va chạm vào nhau. Tới cuối cùng, một tiếng nổ ầm vang, người của Cổ Kiếm Môn đã bị Lâm Động đánh cho tan tác. Thế nhưng, cuộc chiến để giành lấy thạch đài không dễ dàng như vậy. Ở phía dưới, lúc này, một vị trưởng lão của gia tộc Vương Thị cũng xuất hiện và tiếp tục khiêu chiến Lâm Động. Và cuộc chiến lại tiếp tục nổ ra. Lần này, Lâm Động phải đối đầu với trưởng lão của gia tộc Vương Thị. Thế nhưng, trước thế lực lớn đó, Lâm Động không thể nào lưu thú. Bởi vậy, phù khôi cao cấp đang ngay lập tức được hắn sử dụng. Lúc này, một cuộc chiến ác liệt giữa hai bên diễn ra, một màn long tranh hổ đấu lại tiếp diễn. Tới cuối cùng, trưởng lão Vương Thống của gia tộc Vương Thị đã bị phù khôi cao cấp của Lâm Động đánh cho hộc máu. Đứng ở vị trí trung tâm, Lâm Động ngạo nghễ hô lớn nói: cái vị trí thứ 9 này, không biết còn ai có ý kiến gì không? Khi âm thanh ấy chấm dứt, lúc này toàn trường lại trở nên im lặng lạ thường. Tuy nhiên, không có ai muốn tranh giành với hắn. Và cuối cùng, khi không còn ai dám khiêu chiến, Lâm Động phóng người lên bay thẳng tới vị trí thứ 9 trên thạch đài. Cuối cùng, sau khi vị trí thứ 10 được xác định, ở trên tạo hóa võ bí lúc này cũng bắt đầu xuất hiện biến hóa. Lúc này, hào quang đã bao phủ toàn bộ cơ thể của Lâm Động cùng với 9 người khác. Trên thạch đài, 10 người ngồi xuống xếp bằng ở nơi đó tu luyện. Thời gian trôi qua, trong đại não Lâm Động cũng bắt đầu xuất hiện biến hóa. Trước mắt của hắn, vô số khối cầu ẩn chứa vũ kỹ ở bên trong cũng hiện ra. Nhìn thấy những vũ kỹ này, Lâm Động đã trở nên mê mẩn. Thế nhưng rất may, Tiểu Điêu đã xuất hiện và nhắc hắn ta đi tìm võ bi chi hồn. Và rồi sau đó, cơ duyên lại một lần nữa đến với Lâm Động. Khi đi vào bên trong một không gian ảo, hắn ta đã vô tình tìm được bi hồn và cứu nó thoát ra ngoài. Sau khi trở ra, Lâm Động đã thành công dùng tinh thần lực của mình câu thông với bi hồn. Nhờ thế mà sau đó, hắn ta cũng gặp được may mắn. Khi đi tới một nhánh cây tỏa ra ánh sáng màu xanh huyền diệu, nhờ có sự chỉ dẫn của Tiểu Điêu, Lâm Động đã dùng thạch phù trên lòng bàn tay và hóa giải địa ấn ký lưu lại trên vũ kỹ. Tới cuối cùng, Lâm Động cũng thành công và bắt đầu quá trình truyền thừa vũ kỹ tạo hóa cấp. Và cũng trong lúc Lâm Động bắt đầu truyền thừa, ở bên ngoài, Lâm Lăng Thiên đã vượt lên trên tất cả và có được vũ kỹ tạo hóa cấp vô cùng mạnh mẽ. Lúc này, nhìn Lâm Động bên cạnh, Lâm Lăng Thiên tỏ vẻ khinh thường vô cùng. Thế nhưng, khi hắn ta bước xuống, từ vị trí trung tâm tạo hóa võ bi, một vụ nổ kinh người vang lên. Cùng lúc đó, ở trên bầu trời, mây đen kèm theo sấm chớp mịt mù cũng xuất hiện, làm nơi đây chấn động liên hồi. Và nơi trung tâm của sự hội tụ đó lại chính là thân thể Lâm Động đang ngồi trước tạo hóa võ bi kia. Lúc này, vô số ánh mắt đang dõi theo Lâm Động. Từ trên người hắn, thiên địa nguyên lực cũng không ngừng đi vào trong cơ thể. Cuối cùng, một tiếng hét dài vang lên, Lâm Động đã thành công đột phá tạo khí cảnh tiểu thành. Sau đó, còn thừa một ít thiên địa nguyên lực, Lâm Động truyền nó ra cho bi hồn. Nhất thời, trước mắt Lâm Động một kho báu hiện ra. Thế nhưng, hắn không tham lam, bởi vậy mà Lâm Động sau khi đạt được vũ kỹ tạo hóa cấp là Đài Quang Thiên Nhân Chỉ, bảo lại ánh nhìn từ mọi người, hắn ta cũng lập tức leo lên lưng Tiểu Viêm và phóng thẳng lên không trung.
Còn ở dưới, đám người của Tứ Tông tộc sau khi nhìn thấy kho báu, bọn họ định liên thủ đi vào thì liền bị thủ hộ thú lao tới tấn công. Trong khói bụi mịt mù, Lâm Động lập tức thúc giục Tiểu Viêm và phóng người về phương xa. Đến đây thì hết tập 12 và cũng là tập cuối phần 3 Vũ Động Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.